Dắt con gái đi hội chợ và con được một chủ sắt để ý. Họ mời con làm mẫu nhí cho hãng giày. Tôi bảo bé nhà em bị mồ hôi sắt đáp, càng tốt, chứng tỏ giày bên em siêu thoáng khí. Và thế là show diễn đầu đời của con tôi bắt đầu. Thần thái chưa kìa. Con bé còn tự tin kêu gọi fan, mọi người ơi, mau khen con xinh đi. Một màn debut không thể thành công hơn. Vỗ tay cho siêu mẫu nhà tôi nào.